Hello everyone, welcome back to my channel. Today I and sister Kim going to cook shrimp in coconut. Here today we have shrimp 2 kg, 3 coconut, lettuce, cucumber, chili, garlic. So now get started with us. Một hạt này của dương cặp củ viên ấy cứ đầm bay ai vía riêng sẽ đàng tịch của củ viên cá tập về dương đặt kia cho tới về việc đào kháng bị chập chặn chào mừng bạn ở khía ở đông này niềm nhom cặp đấy cứ nhom cặp hàng cù thế nè bà dương ở cặp hàng ba vía vía cá trà giống ở hàng cù vía bà dương dương đọt vía tới vía thlia á giống dương cặp hàng cù mình hai tục hàng ba vía này đầm bay ở dương đọt vía bị hòm hơi ở thùng rồi cam masala bán đấyอันนี้มันหนักกระดาวไปนะสลัดเนี่ยเป็นท้ายเวียไทยโดยหายเนี่ยกระดาวตีละเรียนจะทำหรือต้องตีcucumber and chili. Lại ní dương riệp shrimp cho không nắng tầm bây giờ tự đọt nó bằng phộn cha bằng phộn đó nếu muốn đừng dương đạo kia chó dương chặt tự đông trên mình tịnh á tục tập vẹn đá bà này là bây dương đạo kia tới của mọi vị hìa thế là dương ngọt về này là mỏm ba nấy trà ហើយចាំយើងយកទៅដាក់លើភ្លើង ដ
pi món này hả? Đẹp mùi. Thêm một giá nguyên ơi lươn. Tập thơ sờ hao nữa. Asal nó jeruk. Rồi bánh từ liêng nó. Bột ăn và cả ba cái sama. ចាបងប្អូនដងរបស់យើងគឺត្រូវការប្រើភ្លើងខ្លាំងណាដើម្បីឲ្យវាឆាប់ឆ្អិនព្រោះថាដូងយើងក្រាស់ចាច្រើនហើយចាពេចឲ្យខ្ញុំ còn cho ăn thế lắm còn cho ăn ăn hai lime wow thật là ngon món bóng nèทำเลียคือหอมเลยทานตะไคร้ตกลงนี่โอเค now time to eat with us อันไหนบองปะอ้นอันละอ้อมอ๋อละเขาโยนจังหวะไหนchia rất tiêu kì nhưng đợt đã tận đâu nhưng tới chuyện hai chút ngồi thì salad nữa cho ăn cơm đồng như là cho ăn anh ấy cho ăn cho mới lên anh ấy đâu ăn lò ô chưa đúng à rồi đã vinh ôi cái đào à thôi nhanh lắm tập thịt luộc wow
làm đặt từ mà đã bớt các ba lòng khổ này mà mình ngọt nhậm mặn chuột món